Let's Chơi Shop xin chào anh em. Trong video review Philips Ultinom Pro 9000 phần 2, shop sẽ thực hiện test đèn sáng. Đầu tiên là chuẩn H4 pha cốt chung 1. Chúng ta sẽ so sánh Philips Ultinom Pro 9000 với bóng halogen Philips Premium cộng 30%, LED Philips Ultinom Essential Gen 2 và Philips Extreme Ultinom Gen 2. Nói qua một chút về chip LED của ba dòng đèn này. Chip Luminet Top Contact của Philips Ultinom Pro 9000 và chip Lucinon Atilon của Philips Extreme Ultinom gần tương đồng. Đây cũng là hai dòng chip LED cho hình dáng kích thước gần sát nhất với chiều dài và độ mảnh của sợi tóc bóng halogen. Trong khi đó, chip LED của Philips Ultinom Essential Gen 2 cho kích thước lớn hơn một chút. Chóa đèn được shop sử dụng bây giờ sẽ là Mazda BT50, thay thế cho chóa i10 trước đây. Dòng chóa này cho luồng sáng pháo cốt chuẩn hơn. Anh em cũng lưu ý, video test trên chóa BT50 không đại diện tuyệt đối cho tất cả các chóa đèn chuẩn chân H4. Đèn pha LED có thể hiện cho hiệu quả khác nhau trên từng dòng xe khác nhau. Với bóng halogen Philips Premium Vision cộng 30%, ta sử dụng hai hiệu điện thế khác nhau. Với điện thế duy trì 12V, đèn cốt ghi nhận con số cao nhất là 2600 lux, pha cũng 2600 lux. Bóng halogen của Philips thường sẽ cho hiệu quả sáng tốt hơn với bóng off-ram. Khi cấp dòng sạc mạnh hơn, điện thế duy trì 13V, bóng sợi đốt Philips sáng hơn gần 50%. Chế độ cốt ghi nhận được con số cao nhất là 3800 lux, trong khi pha là 3800 lux. Tiếp tục test với bóng LED Philips Ultinom Essential Gen 2, đèn cốt đạt được luồng sáng cao nhất là 5900 lux. Đèn pha ghi nhận con số rất ấn tượng là 7000 lux. Như đã lưu ý, kích thước chip LED của Philips Ultinom Essential Gen 2 lớn hơn kích thước của dây tóc bóng halogen một chút. Điều đó phản ánh trong luồng sáng của đèn phủ rộng hơn cả về độ rộng và bề ngang, tầm 30% so với bóng nguyên bản. Trong khi đó, Philips Extreme Ultinom Gen 2 cộng 250% và Philips Ultinom Pro 9000 với kích thước y hệt dây tóc bóng halogen nên ánh sáng cho ra hầu như tương tự với bóng nguyên bản. Ánh sáng thu gọn nên có độ tập trung cao hơn tại khu vực mặt cắt. Con số Philips Extreme Ultinom Gen 2 cộng 250% ghi nhận cho chế độ cốt là 9400 lux. Philips Ultinom Pro 9000 còn tập trung hơn nữa với 11800 lux. Ở chế độ pha thì cả hai đều cho độ sáng tương đương với con số là 5600 lux và 5300 lux. Với chế độ cốt, Philips Ultinom Pro 9000 có mặt cắt sắc nét y hệt bóng nguyên bản và tốt hơn so với Philips Extreme Ultinom cộng 250%. Tóm lại, trên chóa Mazda BT50, Philips Ultinom Pro 9000 H4 cho diện tích phủ sáng như nguyên bản, luồng sáng tập trung với cường độ sáng cao nhất, hơn bóng halogen Philips cộng 30% tầm 3 lần cho chế độ cốt và 1,5 lần cho chế độ pha, gom sáng, cắt sáng hoàn hảo. Chuyển qua test với chuẩn chân một chế độ, với đại diện là HB3 905, thường được sử dụng cho đèn chiếu xa. Chóa đèn Toyota Prado như mọi video trước đây, khoảng cách độ sáng có thay đổi với chóa BT50 vừa test ở trên, nên độ sáng chỉ so sánh trong bài test này. Bóng halogen sử dụng là Sivania, thuộc top đầu về độ sáng của bóng halogen, với công suất điện 12V là 60W, dòng 13V đèn cho công suất tới 70W. Con số cao nhất ghi nhận được là 5000 lux ở điện 12V và 7200 lux ở dòng 13V. Philips Ultinom Essential Gen 2 ghi nhận con số tới 9700 lux. Do Philips không sản xuất chuẩn chân HB3 cho bản Extreme Ultinom Gen 2 nên shop sẽ sử dụng Philips Extreme Ultinom cộng 200%. Cường độ sáng cao nhất của đèn ghi nhận tới 11300 lux. Trong khi đó, Philips Ultinom Pro 9000 cho thông số vừa đúng bằng Philips Ultinom Essential Gen 2 với 9600 lux. Luồng sáng cho ra cũng gần sát với bóng halogen do kích thước chip LED tương đồng với sợi dây tóc của bóng halogen. Về mặt thông số, Philips cộng 200% là tốt nhất, nhưng với Ultinom Pro 9000, mẫu đèn mới này của Philips cho ra luồng sáng mượt hơn, ít vân và đồng đều hơn. Với hình test của chuẩn HB3, chúng ta cũng so sánh được nhiệt màu trắng hơi xanh 6500K của Philips Ultinom Essential Gen 2 và màu trắng ấm 5800K của Philips Ultinom Pro 9000. Nhiệt màu ấm hơn thì hiệu quả quan sát trong thực tế cũng tốt hơn. Như vậy, với hai chóa test của Mazda BT50 và Toyota Prado, chúng ta đã có nhìn chi tiết hơn về hiệu quả chiếu sáng của đèn. Philips Ultinom Pro 9000 không phải là phiên bản cải thiện vượt trội về mặt hiệu quả chiếu sáng so với các phiên bản trước đây của Philips,
là bộ đèn tiếp cận sát nhất với luồng sáng tiêu chuẩn của hãng từ trước đến nay. Các anh em thường lấy luồng sáng bóng halogen làm chuẩn sẽ rất thích điều này. Trong video phần 3, shop sẽ test thêm với chóa xe máy và có một số lưu ý với anh em trong quá trình lắp đặt Philips Unidong Pro 9000. Let's Chu Shop xin cảm ơn sự theo dõi của anh em. Hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo của shop.